Đó, đâu có thì nữa kìa. Bộ qua phải lúc này. Thôi dạ lớn. Thôi bỏ đi. Nghĩ đâu đây. Đâu không bỏ. Cái lạc đâu rồi. Cây nào bự bự không Nhật? Cây nào bự bự. Có gì đâu, hôm qua thì móc máy, bữa nay là sửa chạy. Có gì đâu mà mày nói cái gì chuyện tốt không mà. Đúng không Nhật? Nhật, đúng không? Hôm qua thì Trang đắt tiếp người ta, bữa nay thì sửa chạy trả người ta. Hôm qua cho nát xạ, bữa nay thì sửa chạy. Có gì đâu. Rồi tới máy vô đó gì chạy dữ lắm, chạy biết cái gì. Qua được không? Bẻ cái mũi qua cái nữa. Ô đánh qua được. Rồi xong. Còn nữa hả? Đầu các bậy. Quay ngang luôn bây giờ. Kéo gì vậy? Trên chẹt nè. Ôi, ông này của sao ông đi? Một chúng cọc vai cái này. Vô rồi nít là kìa. Mũi nhỏ lên, nhỏ kìa, con mũi nhỏ cái gan rồi. Vô căng vào đâu. Thiệt nó giỡn hả? Đây là chương trình sửa chữa chạy xuồng. Ai tạo ra? Nhật chứ ai? Bí Nhật chọn. Trồng cây nó trồng mà sao có ngoại gì á? Lội ra. Ủa?
Đây kéo Nhật, cái kéo cắt miếng thiết Nhật. Nghiêng quá vậy. Ừ, đội trưởng. Còn gì cai ngồi đó đó, cai áo đỏ ngồi đó. Nón đỏ. Nói cái áo mà mang giám đốc điều hành. Ừ, điều hành. Điều rồi đó. Đó. Anh này là cu ly. Anh hút cái mây anh qua ăn keo rồi. Phải không? Còn hai anh ngồi sau này là dự bị. Để ấy đó rồi. Vào lực không mà thấy không nè, nó thấy không? Mạnh dừa gì? Làm chạy xuồng đứng chứ làm hơi anh luôn nha. Xích vô Nhật ơi, cho cái ghe qua chuyện cơ. Chẹt. Nó làm tào lao không kia không? Anh có cái chiều đó, đâu có gì đứng ở phim. Chắc là mai mốt mới có gì không. Sáng tôi quên, sáng quá mà quên. Xanh chứ. Rồi, chương trình sửa chạy xuồng đã kết thúc.